Chào đón quý vị và các bạn đến với chương trình Bạn Có Thân Tài. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty MCV thực hiện. Ngày hôm nay chắc chắn quý vị sẽ gặp lại những nhân tài trên sân khấu, chinh phục khán giả, chinh phục ban giám khảo. Làm sao để nổi tiếng rất khó. Cái này phải hỏi những người đã nổi tiếng. Xin chào anh Minh Nhí. Làm sao để nổi tiếng? Phải có tài. Phải có tài. Đúng rồi. Nhưng có đôi khi những người có tài họ cũng chưa có nổi tiếng. Phải có điều kiện. Có may mắn. May mắn. Có duyên. Có duyên. Ủa phải hỏi em đâu mà em trả lời luôn. Trả lời chung cũng được. Chung cũng được. Nhưng mà theo ý kiến riêng của Minh Nhí thì Minh Nhí nghĩ là cái điều đầu tiên tiên quyết đó là phải đi học. Em có học. Em nổi tiếng rồi đó em. Đúng rồi, Quyền Linh là phải có học rồi. Ngày xưa học ở trong trường sân khấu đàng hoàng đúng không? Nhưng mà em không có Nè. học. Vậy là năng khiếu nổi trội. Minh Nhí nghĩ là có một vài trường hợp không học nhưng mà vẫn nổi tiếng, có chứ. Cái gì nó cũng có ngoại lệ hết. Nhưng mà thường thì đại đa số là chúng ta muốn làm cái gì thì chúng ta phải có học. Học để mình biết những cái cơ bản, căn bản. Phải có cái nền tảng rồi bắt đầu mình mới trau dồi, mình rèn luyện, mình phấn đấu thì mình mới nổi tiếng được. Mọi người hỏi anh Lê Hoàng tại sao nổi tiếng. Đúng rồi. Cứ làm những điều kỳ dị là tự nhiên nổi tiếng. Theo Lê Hoàng làm sao để nổi tiếng? Là phải chơi với người nổi tiếng. Thế là hoàn toàn chơi với Quyền Linh như vậy. Tóm lại á là cái sự nổi tiếng nó rất là nhiều cái điều tranh cãi. Còn nói tóm lại là sự nổi tiếng là do khán giả. Và ngày hôm nay để xem trong những tiết mục chúng ta, tiết mục nào sẽ nổi tiếng. Nhưng trước khi đội đầu tiên bước ra sân khấu thì chúng ta sẽ giới thiệu thành phần hết sức là quan trọng. Đó là hai ban giám khảo. Ban giám khảo đầu tiên 50 khán giả khó tính. Và ban giám khảo chuyên môn giới thiệu đạo diễn Lê Hoàng, nhạc sĩ Vũ Quốc Việt, diễn viên Cát Tường, nghệ sĩ hài Minh Nhí, ca sĩ Phương Thanh. Còn bây giờ họ là ai, họ đến từ đâu, họ làm nghề gì và họ thi bộ môn nghệ thuật nào? Chúng ta chờ xem. Đội đầu tiên xuất hiện. Nhóm chú Hề bên đây xin kính chào ban giám khảo và quý vị khán giả. Nhóm các chú Hề á. Dạ. Dễ thương, cái này là nhiều em bé thích lắm. Nhất là em bé ngồi giữa lên. Các bạn mỗi người một nghề đúng không? Ai lái taxi đâu? Rồi đi thi giờ ai lái? Xin nghỉ hả? Còn bạn làm nghề gì? Biểu diễn bong bóng nghệ thuật anh. Tức là làm bông, làm hoa, làm con vật này kia đó hả? Dạ đúng rồi, nhưng mà bên nhóm mình nó khác hơn người ta. Tại giống như bên bong bóng, ví dụ như bong bóng như thế này, nhóm khác sẽ có bơm vậy. Nhưng bên em không dùng tới bơm. Anh thử cái, anh thổi được vô lên chút xíu là sẽ tặng quà cho đặc biệt. Chút xíu là anh sẽ tặng em món quà đặc biệt. Cố lên anh, cố lên, cố lên, cố lên, cố lên, cố lên. Rồi. Không được ạ. Không được anh ơi, không được, thổi không được. Hỏi bong bóng rồi. Đưa thử thổi cho một cái khác coi. Để ban giám khảo nói tôi giả bộ. Anh Minh Nhí thổi cái đây nè, anh ngồi nó nè. Cái gì đâu mà thổi không được. Thổi không được. Quá. Nhỏ quá thổi không được. Kéo ra. Khó à. Cái gì? Khó quá. Cảm ơn các bạn, nhiêu đó thôi chúng tôi đã biết được một chút xíu tài năng của các bạn rồi. Còn bây giờ các bạn sẽ thể hiện tài năng đó trong vòng 2 phút. 2 phút bắt đầu. Bạn có thật tài. Skinny boy and titty queen, you know him?
Hết thời gian rồi các bạn. Tôi thấy rằng là khán giả bây giờ thích những trò chơi con nít quá, 90 mấy % luôn. Nhưng mà hình như bạn bên kia trục trặc cái gì tôi thấy bạn thổi hoài, bạn gắn liền nó sức hoài là sao, phải đúng không? Lần đầu tiên lên sân khấu em rất là gung. Rất là gì? Dạ gung. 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 Rung hay là gung? Dạ rung. À rung, đúng là rung. Rồi bây giờ tôi thấy rằng giám khảo bên kia thích rồi. Còn giám khảo này thích hay không? Chúng ta chờ xem. Thổi quá trời mà thổi không được, cái đó là cái mà đáng khen tụi em á, cái kỹ thuật của tụi em nó hay lắm. Tôi thấy tạo hình rất là đẹp, cứ là cái con khỉ này là nhìn rất là ngộ nghĩnh đúng không? Cái khẩu súng nữa. Thường xưa nay đó, người ta làm mấy cái này tôi chỉ thấy làm mấy cái đơn giản lắm, không có được đẹp. Cái này là BSI á. Bà khẳng đang xài. Tôi nhìn như con khỉ vậy trời. Trời ơi, thì sao mà làm con người anh Lê Hoàng thấy con khỉ? Nói chung với mà làm không có được thời gian nhiều, em làm chỉ ra hơi hơi thôi à. Một chút bằng làm con khỉ với anh Lê Hoàng. Không, tại vì đó. cái này mà cái đứa nhỏ nó đối diện thì nhận ra, nhưng mà nghiêng á thì đúng là giống con khỉ. khỉ. Hồi nãy tôi cũng tưởng là con khỉ đó. Đó. Nhưng mà giờ nhìn kỹ đưa thực diện thì thấy là gã nó Nói chung là cái đánh giá về tài năng của mấy em là đúng là có tài năng, nhưng mà chỉ cái hình như cái bài biểu diễn hôm nay nó chưa được hoàn thiện. Cuối cùng cái kết cuộc là có hai em đứng trên này, còn em kia lúp lúp ló ló đằng sau đó, thì cái ý đồ của cái tiết mục này là chưa coi hết được trọn vẹn. Còn bây giờ sẽ là số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Cát Tường 9, Minh Nhí 9, Phương Thanh 9, Vũ Quốc Việt 8, Lê Hoàng 8. Tổng số điểm của nhóm chú Hề, Minh Thi là 43 điểm. Những chú Hề đã đem đến chúng ta những cái niềm vui đầu tiên. Sự chấp nhận của khán giả cũng khá cao. Đó là thành công ngay bước đầu. Còn bây giờ nhóm thứ hai biểu diễn thế nào? Quý vị hãy chờ xem. Xin mời. Lạc lối đi đã quên mau, chìm trong khói sương mờ lạc lối đi. Blackfield, chúng tôi có thực tài. Bạn có thực tài. Chào các bạn. Mong là sẽ mang lại cho tất cả mọi người ở đây một cảm giác thật là vui tươi. Qua ca khúc mà bên tụi em sắp trình diễn thì em cũng mong là mọi người hãy đừng đánh mất chính bản thân của mình qua những bộn bề của cuộc sống. Nhóm các bạn thành lập lâu chưa? Dạ nhóm tụi em thành lập cũng gần 1 năm. Có một guitar, một cây dông, một bé đàn tranh, một vocal và một phần chính. Thấy có đàn tranh mới lạ đó. Các bạn rất là đông người, rất là nhiều nhạc cụ, nhưng mà chỉ có 2 phút thôi. Làm sao sự kết hợp đó cho hoàn hảo? Sẵn sàng, 2 phút, bắt đầu. Bạn có thực tài. Ai cũng có mơ giàu sang để muốn thay đổi cuộc sống này. Ai cũng muốn bước đi mình thành công dù chỉ một lần. Nhưng bao lần tôi bỏ qua suy nghĩ, bước đến niềm tin mà tôi muốn đi, đi về nơi những chuyện được bình yên. Sống là phải mơ, người nói bên cạnh ta, dù ta cố gắng nhắm mắt bao nhiêu khát vọng, phải biết ta là ai, phải nhận biết cho ngày mai, đừng để cuộc sống dối trá làm đánh mất. Hãy luôn là chính mình, hãy luôn là chính mình. Động viên dễ kiếm nhưng không dễ lắm đời, đổi thay lòng nhiều hơn, mất tất cả niềm tin. Một điều xin hãy nhớ mãi. Tôi muốn được là chính mình, muốn nhìn thấy bình minh với lời ba dạy tôi cứ đàn ca vậy thôi. Không vì trong cuộc sống mơ ước được thành công, tình yêu và khát vọng đi song song. Đời đối với tôi là hoa dài, tự nhiên là mãi mãi. Hôm nay tôi tồn tại biết
Chúc mừng các bạn. Khán giả 64% đã chấp nhận. Và cái này anh Minh Nhí thích nè. Bởi vì bạn đọc rất là rõ lời, giọng bằng cao đó. Kìa, Minh Nhi nói đi kìa, rõ lời đó. Khổ tâm của anh Lê Hoàng. Anh Lê Hoàng nói đi. Hoàng nói ngay thôi, Hoàng thấy là phần nhạc hay hơn phần hát. Nên là nhạc đánh rất là hay, réo rắt, nhưng mà cái giọng ca thì hình như Hoàng có cảm giác không được hay lắm. Anh Lê Hoàng nói đúng, ở phần nhạc chắc hơn. Và phần ca tụi em hơi bị lủng củng chút xíu, nhưng mà bạn bè giọng bạn rất là tốt. Các nốt bè thường trong những bài hát bè khó nổi bật lắm, nhưng mà em lại làm được điều đó. Có những nốt em lên tới giọng óc rất là tốt, nhưng mà còn cái sự mà hòa quyện để cho nó thống nhất với nhau là tụi em còn bị chút xíu thôi. Các bạn chơi cái bài hát này rất là hợp với cái band của mình, nhưng mà các bạn thiếu cái tính chất tập thể. Ví dụ như nhạc thì vẫn cứ đệm là trở thành những cái người nhạc công cho người ca sĩ, chứ đúng ra các bạn cùng biểu diễn với nhau. Và bạn cũng không cần phải bước tới đâu. Lúc nào mà solo mình hay là gì đó đặc biệt lắm thì bạn bước tới, hoặc là hai bạn kết hợp với nhau. Bạn cứ bước tới hoài á thì nó tách rời các bạn ở phía sau. Và bạn đọc rap nữa, bạn rap lúc đó là bạn tỏa sáng rồi, bạn phải bước cao hơn bạn kia. Thành hai bạn cứ loạn trọn với nhau á, nó không thống nhất về cách biểu diễn. Cho nên ban nhạc chúng ta sẽ bị chia rẽ. Nhất là cái hòa âm các bạn nữa, là các bạn nên có những cái đoạn mà tu ti á, có nghĩa mình ngừng lại một cái, mình đánh đàn tranh chẳng hạn, một hai câu gì đó phải nói rằng nó rất là giá trị. Khi chúng ta đàn tranh mà kết hợp với nhạc nhẹ, đó là một cái tính bất ngờ và tính dân tộc rất là cao. Cảm ơn ban giám khảo. Còn bây giờ sẽ là số điểm dành cho các bạn. Cát Tường 8,5, Minh Nhí 9, Phương Thanh 8,5, Vũ Quốc Việt 9 và Lê Hoàng là 7,5. Tổng số điểm dành cho nhóm Blackfield là 42,5 điểm. Chúc mừng các bạn. Không biết tiết mục tiếp theo nó sẽ như thế nào đây? Có bất ngờ, có thú vị hay có lạ hay không? Mà mọi người có làm được hay không? Chúng ta chờ xem. Bạn có thật tài. Xin chào tất cả quý vị giám khảo và chào quý vị giám khảo bên này. Tôi nhận ra bạn rồi, một thành viên rất là quen trong cái nhóm thi lần trước. Tâm Cảm. Ủa tại sao mình tách đội mình đi thi một mình hả bạn? Dạ, tại vì em muốn có một tiết mục beatbox riêng để đem beatbox lại gần đến với tất cả mọi người hơn. Cũng giống như những tiết mục khác thôi, nhưng mà sẽ giống như là một cái trình độ khác. Được. Nói trước thì làm không được bị trừ điểm ha. Em có quà tặng cho chị á. Người ta chưa thi gì ban giám khảo đã dập rồi. Chúng bạn mới dập chứ em đâu dập nên lên. Em đợi ảnh thi xong em mới dập. Bạn có thật tài. Xin chào khán giả bên này. Em xin chào khán giả bên Ladies and gentlemen, and now I'm not a human, I'm a machine. Chạy chiếc lá ba dùng tới theo mọi ngộ phần lá bao giờ bay lá bao giờ bay rồi khi anh đến dìu em trong cuộc đời mình nhớ bao thế bằng nhớ bao thế bằng giờ bay sao trong vào chân nhớ anh em buộc chân buông chân vì bay và sao tôi bom thập đi nói bơ đang trong lòng chân bay vì bay go Yeah. Yeah. Đơn giản vậy thôi. Không có đơn giản đâu, không có đơn giản. Hấp dẫn lắm bạn.
Không đơn giản xíu nào. Tại sao vừa hát vừa lấy trống được? Thế mới là bạn có thực tài. Nó có cái thủ thuật. một lần rồi bị mà bay đi đã biết xa bao nhiêu thua thiệt rồi tôi anh biết khi ta bên bóp trên đêm Ở đây nó có hai vấn đề. Vấn đề thứ nhất là như vậy là cái đầu óc của bạn phải phân tâm ra hai việc một lúc. Cái tư duy ấy. Cái thứ hai nữa là có lẽ là vừa làm mũi vừa làm miệng thì mới thành ra hai thứ âm thanh được. Chứ làm sao mà cùng một cái miệng mà thành hai thứ âm thanh một lúc. Dạ đúng rồi. Với cái tay bịt mũi đúng không? Là kết hợp mũi để làm những cái âm bass là để cho cái beat nó có thể dày hơn. Vậy là mấy cái chỗ này của em nó không có thông nhau. Nó khác thường. Nói chung là beatbox mỗi lần sổ mũi em rất là thích. Tại vì trong beatbox mỗi lần mà cái âm giọng của mình nó bị khàn xuống thì làm âm bass rất là hay. Tôi thì tôi chỉ nói một chữ thôi, hai chữ, tôi thích. Còn bây giờ tôi thích hay là không thích sẽ thể hiện qua phần cho điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Tổng số điểm dành cho bạn là 46,5. Ấn tượng thực sự như một người nghệ sĩ thực thụ thật sự xuất sắc. Em vẽ ngược là trong lòng tôi nghĩ chắc là tôi đã cho em 10 điểm rồi. Thôi buồn với Minh Nhí hết sức á. Bạn vẽ Minh Nhí thì tôi rất là không phục. Còn bạn vẽ Michael á, con người quá nổi tiếng và có thể là bạn đã thuộc lòng những cái nét của anh ấy rồi. Lê Hoàng 7. Dù bạn Minh kỳ này không vô địch nhưng trong lòng tôi bạn Minh là vô địch. Bạn có thực tài. Đầu tiên thì cho Minh xin gửi lời chào đến khán giả và ban giám khảo ạ. Rất vui được gặp lại bạn. Khi bạn xuất hiện trên sân khấu thì tôi nghĩ rằng khá gây cấn đây. Bởi vì tôi nhớ không lầm là cách nay mấy tuần có sự tranh cãi quyết liệt từ ban giám khảo. Đặc biệt là Minh Nhí, Lê Hoàng về tới nhà giận nhau luôn. Hôm nay thì bạn sẽ có những cái bất ngờ nào đây? Và hai người này có tranh cãi với nhau hay không? Chúng ta cứ làm xong rồi chúng ta sẽ biết. Mình sẽ chia sẻ sau. Bây giờ tất cả ánh mắt của ban giám khảo nhìn về bạn. Cố gắng lên nha. Bạn có thực tài. Này bầu trời rộng lớn ơi, có nghe chăng tiếng em gọi? Mẹ giờ này ở chốn nào? Con đang mong nhớ về mẹ. Mẹ ở phương trời xa xôi hay sao sáng trên bầu trời. Mẹ dịu hiền về với con nhé, con nhớ mẹ.
Bất ngờ nhất là lúc đoạn cuối đó phát hiện ra. Cho phép việc hỏi là bạn tự chọn nhạc hả? Hay là có người nào đạo diễn về âm nhạc cho bạn? Nhạc này thì em tự làm ạ. Tự? Em mới mix tối hôm qua. Có nghĩa rằng bạn nghĩ ra ý tưởng rồi bạn nhờ người soạn nhạc cho bạn hay là bạn cắt ghép? Tất cả tiết mục thì mình tự làm nhạc. Tức là em tự đạo diễn hết cho tiết mục của mình. Dạ đúng rồi ạ. Tại vì trên cái cương vị mà chuyên môn về làm nhạc, thấy cái nhạc của bạn chọn rất là sắc sảo và bạn nghĩ ra được những cái tình tiết mà nó cao trào, rồi những cái lúc gục ngã cũng như là những cái lúc bùng phát lên á, bạn diễn xuất rất là tuyệt vời với cái âm nhạc của bạn chọn. Trong quá trình bạn diễn là anh Minh Nhí cái xoay ngược lại để xem, là cứ tưởng đâu là bạn sẽ xoay ngược bức hình lại nữa, nên tôi phải nhìn ngược coi nó ra cái gì. Và thật sự không thể ngờ là cái kết quả cuối cùng là như thế này. Thật sự là cũng không có một cái lời nào để nói, mà tôi rất là xúc động và tôi nổi hết cả da gà. Anh Nhí đã khóc rồi nè. Tôi kính thưa quý vị khán giả, tôi vẫn tức. Bây giờ tôi trở lại cái lúc mà em xém vô địch của mấy cái tuần trước. Bây giờ tôi vẫn ấm ức. Và bây giờ tôi không biết là anh Lê Hoàng có chấp nhận là em có tài hay không. Tức quá thiệt á. Tại vì anh Lê Hoàng nói thì lần đó anh Lê Hoàng phân tích là tôi thấy cũng có lý. Có nghĩa là em đã vẽ Michael quá nhiều lần. Và thật sự luôn là cách đây mấy ngày có uống cà phê với anh Lê Hoàng thì anh Lê Hoàng cũng nói vậy và tôi cũng đồng ý. Và hai anh em cũng tranh cãi thì tranh cãi thôi, chúng tôi vẫn là đồng nghiệp tốt. Nhưng mà anh công nhận không, tôi xúc động nhất là tôi tìm ngược tìm xuôi để coi cái hình như thế nào. Nhưng mà tôi cũng không thấy rõ. Nhưng mà khi mà em tung cái kim tuyến lên một cái thì nguyên cái hình nổi lên cái giống như là em có phép á. Và tôi nói thiệt, trong lòng tôi em vẫn là vô địch. Nhưng mà anh Minh Nhí cũng đừng có bức xúc, bởi vì trong nghệ thuật đôi khi có những người cảm nhận rất là hay, rất là sâu sắc, nhưng có người khác họ nhìn ngược lại như một bức tranh Picasso vậy. Có nhiều người nói rất đẹp, rất hay, nhưng có người nói tôi không hiểu gì hết. Đó là tùy cảm xúc mọi người thôi. Và tôi nghĩ rằng trong những lúc đó Lê Hoàng cũng là vậy. Không, đúng rồi, anh nói rõ ràng mà anh ha. Anh có trao đổi với anh Lê Hoàng rồi, là cái tuần đó anh Lê Hoàng nói là tại nếu như em vẽ một cái khác thì có thể em vô địch, nhưng em vẽ Michael thì nó quá thường. Anh Lê Hoàng đã chứng kiến em vẽ nhiều lần, ok, nhưng lần này thì rõ ràng khi em trở lại với chương trình này em khác và em đặc biệt hơn nhiều. Nhưng biết đâu Lê Hoàng cũng thấy bình thường. Lê Hoàng thấy bình thường vẫn là chuyện của anh Lê Hoàng. Tốt quá. Tôi không hề nói là bạn không có tài, đúng không? Nhưng mà có điều rằng là đây là một cuộc thi mà vấn đề là cái tài của bạn có hơn những cái tài khác hay không. Mình cũng phải nói thật thế này, cái chương trình này ấy, nó cũng có một cái điều hay và nó cũng có một cái điều đôi khi cũng hơi oan ức là các cái tiết mục thi nó rất là khác nhau. Bạn không thi với người vẽ, bạn lại thi với người hát, người múa, người xiếc, người ảo thuật. Những cái đó rất là khó so sánh, đúng không? Thế còn cái tiết mục này của bạn thì tôi cũng nói rằng là vẽ là cái điều đã khó rồi, mà vẽ mà trở thành một tiết mục, có nghĩa là vẽ mà có cảm xúc về tay chân, về động tác, về âm nhạc, cái đấy là rất là hay. Ngay cả cái vẽ của bạn có kịch tính nữa, là đùng phút cuối cùng người ta mới thấy đấy là cái tranh gì, cũng là một cái rất hay. Nhưng tôi vẫn cứ phải nói một điều, anh Minh Nhí xúc động đến mấy xúc động, tôi vẫn có một điều thế này. Bức tranh của bạn thì tôi hài lòng hết, chỉ có điều tôi hơi tức một cái thôi. Tôi cảm giác em bé hơi nhăn nhó quá. Nghĩa là nếu mà một em bé mà được một bà mẹ như vậy mà ôm trong lòng ấy, thì em bé phải tươi cười lắm cơ. Em bé này hơi khổ. Thì tôi đây là một cái cảm xúc rất là đơn giản của tôi. Người ta lạc mẹ người ta bữa giờ rồi, bây giờ người ta lạc mẹ người ta mà. Bây giờ anh ơi, anh để nghe cái bài nhạc. Cái bài nhạc là Mẹ ở trên trời. Chia sẻ một tí xíu về câu chuyện này tức đây là một cậu bé mồ côi. Đúng rồi đó. Cậu bé đang mong muốn tìm lại một tình thương mà đã mất. Đấy là cái diễn giải thôi, còn cái hình ấy thì rõ ràng là đứa bé được bà mẹ ôm trong lòng. Thì tôi mà không. Thật sự ra thì từ cái ý tưởng của em cho tới bài nhạc cho tới hình ảnh mà em vẽ cuối cùng rất là ăn ý với nhau. Bởi vì ở trên cuộc đời này có mấy em bé được hạnh phúc, đa số bất hạnh thì nhiều, và người ta toàn hát cho những điều bất hạnh nhiều hơn. Bởi vì nghệ thuật là một sự bù đắp về cảm xúc, và cái đó em thành công. Em về phe anh. Bởi vì khi mà em để 2 giọt nước mắt đó thì ai khóc chưa chắc khuôn mặt nó đã đẹp. Nhanh nheo người lớn còn nhanh, đừng có nói gì tới em bé. Đó là một sự bù đắp về cảm xúc. Và ai thích vẽ điều gì người ta làm điều đó. Và em thích về những em bé có những thiệt thòi trong cuộc sống, em vẽ chuyện đó là bình thường. Còn anh Hoàng bây giờ có vẽ người ta tươi cũng không được, vì khuôn mặt anh Hoàng cũng nhăn lắm, rất là nhăn. Có ai có ý kiến khác không ạ?
Bố của Việt. Hết rồi, chị giờ chị cho điểm thôi. Việt đừng nói nữa, Việt đủ rồi Việt. Nói chung là tôi cũng không có là đồng cảm với ai, hoặc là cũng không chê trách ai cả. Nhưng mà rõ ràng á, em trình bày cái tiết mục này á là một trong những cái tiết mục đặc biệt so với nghệ thuật hiện nay. Có nghĩa là người ta ca múa thì cũng rất là nhiều, người ta vẽ bằng tranh cát cũng rất là nhiều người vẽ, nhưng mà vẽ cái kiểu như em là cũng thuộc dạng hiếm. Mỗi lần mà bạn xuất hiện là có sự tranh cãi quyết liệt đó. Rất ấn tượng. Anh Minh Nhí bức xúc, anh cho điểm luôn rồi. Ra là ấy gì thôi chứ em với anh đồng nghiệp tốt phải không? Số điểm dành cho bạn như sau. Cát Tường 10 điểm, Minh Nhí 10, Phương Thanh 10, Vũ Quốc Việt 10. Trời ơi! 8,5. Lớn lắm rồi, vậy là lớn rồi. Từ 7 mà lên 8,5 là nhiều rồi. Chúc mừng bạn. Và tổng số điểm của Phòng Minh là 48,5. Còn bây giờ xin mời quý vị chúng ta sẽ tiếp tục với những cái cảm giác ban đầu quý vị nhé. Xin mời. Nghề em là kỹ thuật viên, chuyên về mấy cái dụng cụ phẫu thuật xử lý cho nó vô trùng. Em chơi phẫu thuật khoảng được 4 năm. Bạn có thật sai. Dạ, lần đầu tiên cho Libin xin gửi tới ban giám khảo và quý vị khán giả trong trường quay ngày hôm nay là chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Ha, Gì ạ? lạ ta. Vẽ gì vậy? Vẽ rồi đi. Hoa văn, hoa văn. Hoa văn hả? Dạ. Để làm gì? Để tạo cái phong cách diễn cho nó hay, Phong cách với lại diễn. lên sân khấu cho nó đẹp. À đúng rồi, để cho nó đẹp đúng không? Lạ đúng không? Dạ, dạ. Nãy tôi thấy bạn giới thiệu trong kia là Ta làm gì kể người ta. Thảo cứ soi hoài à. Hồi nãy thấy em giới thiệu bên kia là phẫu thuật hả? Em là bên kỹ thuật viên, chuyên về những dụng cụ phẫu thuật. Có nghĩa là khi có một ca mổ thì bác sĩ điện thoại lên khoa em. Thì nhiệm vụ của em là chuẩn bị những cái dụng cụ phẫu thuật cho cái ca mổ đó. Ra đây thi phẫu thuật hả? Em thi ảo thuật. Ảo thuật chứ không phải phẫu thuật. Dạ đúng. Tôi tưởng đâu giới thiệu tôi nghe nó ra đây thi phẫu thuật, không biết là mổ ai đây. Rồi sẵn sàng chưa? Dạ sẵn sàng. Bạn có thật sai.
tuyệt vời. Tôi nghĩ rằng trong vòng 2 phút mà các bạn làm rất là hấp dẫn. Cái này mới lạ nè. Từ một con gấu chút xíu mà biến thành con gấu bự ấy. Không phải. Rất là ấn tượng các bạn. Bây giờ ta sẽ nghe lời nhận xét từ ban giám khảo. Thật sự thì ai cũng nghĩ rằng cô gái sẽ được giấu trước trong cái ghế. Nhưng mà phải nói rằng bạn rất là tinh tế, giấu rất là khéo. Và bạn dùng cái ghế nó sọc á để đánh lừa ảo giác, đúng không? Thì để có thể là nếu mà tinh tế lắm mới thấy cái ghế nó nhỏ lại sau khi cô gái xuất hiện. Nhưng mà cái đó là một cái ngón nghề ảo thuật bạn rất là cao. Và đó mới gọi là ảo thuật. Tại vì ảo thuật không phải là một cái gì ma quái. Đó là một cái sự giấu phía sau rất là khéo. Có những cái bí mật trong ảo thuật, nhưng mà cái làm sao để mà người ta không phát hiện thôi. Giống như là em chạy vô cái cô kia chạy ra là em bị trói rồi. Cảm ơn. Cái đó là cái thành công chứ không? Tôi nghĩ là cái tiết mục này rất là hay ở cái chỗ rằng là anh Việt thì nói như nguyên tắc thì mình hiểu như vậy, nhưng mà mình cứ nhìn cái ghế và nhìn cái cô này mình không nghĩ ra cách nào. Đúng không? Cỡ như mình nghĩ còn có thể. Thậm chí giấu 2 người cũng được nữa. Chứ còn cái cô này làm sao giấu? Không, mà cái tài năng nhất của ảnh là tìm cái cô bé bụ bẩm như thế. Không, để tức là giấu. có cái hay là vậy nè, bữa giờ tất cả các tiết mục ảo thuật là kiếm người rất là ốm, mình cứ để ý thấy rất là ốm. Riêng em quất luôn người mập luôn. Bây giờ bạn nè, nếu mà bạn sẽ được điểm, tôi nghĩ là được 5 cái điểm 10 và tất cả ban giám khảo của khán giả bình chọn á, thì bạn có thể biến lại cô gái đó thành cái bức hình hồi nãy không? Cái này lâu à? Cái này hơi khó. Cái này sao mà cứ đại hội dạch mặt người ta hoài à. Đã nói ảo thuật nó có những cái bí mật. Nói tóm lại là hôm nay tiết mục của bạn rất là tuyệt vời. Xem rất ấn tượng và một cô gái xuất hiện mặt rất là đẹp, rất là xinh. Còn bây giờ sẽ là số điểm của ban giám khảo, không biết có hấp dẫn tuyệt vời hay không. Chúng ta chờ xem, mà tôi nghĩ rằng số điểm lớn đấy bạn. Số điểm lớn. Thật sự tiết mục rất khó cho điểm cho em đó thì. Cát Tường 9 điểm. Minh Nhĩ, anh Vi đang hối hận. 9,5. Phương Thành 10. Vũ Quốc Việt 9,5. Và Lê Hoàng 10. Tổng số điểm của Huy Hoàng là 48 điểm. Tiết mục tiếp theo nó không biết có bất ngờ, có vui, hấp dẫn hay không. Xin mời quý vị chúng ta hướng về màn hình. Chào bạn, bộ môn này quen lắm. Bạn đến với nghề này lâu chưa? Biết đến nó là 5 năm. Thực chất bạn đang làm nghề gì? Em làm kỹ thuật viên điện thoại smartphone. Mà tại sao lại chơi thêm cái bộ môn này? Tại đam mê. Đam mê. Và bây giờ chúng ta thể hiện niềm đam mê của mình. Biết đâu bạn sẽ trở thành một người nghệ sĩ thực thụ trên sân khấu thì sao? 2 phút, bắt đầu. Bạn có thật sai. Like a startling sign that fate had finally found me, and your voice was all I heard. That I get what I deserve. So give me reason to fill this hole, connect the space between. Let it be enough to reach the truth and lies across this new divide. Across this
phần biểu diễn rất là thú vị nhưng mà nó có hơi trục trặc chút xíu đúng không bạn? Nếu bây giờ bạn là người vô địch tuần này thì tiếp theo bạn biểu diễn giống vậy luôn hả? Đâu. Sẽ còn rất là nhiều cái trò rất là hay. Bây giờ em tâng quả bóng được đúng không? Tuần sau em tâng cái lon chẳng hạn sao? À, tâng cái lon ha. Cái này đúng là lạ. Tôi mong chờ cái điều đó. Còn bây giờ sẽ là phần nhận xét từ ban giám khảo. Có lẽ là cái tân bóng này nó không hợp với những cái ánh đèn, nhiều khi em bị chói mắt đúng không? Làm cho em bị rớt bóng ít nhất là 3-4 lần. Đâu có. Một lần thôi. Một lần phải dùng tay đỡ. Mấy cái trước đó là không có rớt. Việc nghĩ rằng bạn có một cái khuyết điểm lớn nhất là về trang phục. Tại vì trái bóng của bạn có màu đỏ, bạn nên mặc trang phục sáng để trái bóng bạn bật lên. Mà bạn mặc cái áo đó nó cảm thấy là nó bị quyện vào trái bóng, nó không có rõ, nó không bật ra. Và bộ đồ bạn không phải là bộ đồ thể thao, bộ đồ bạn là đi dạo phố. Vâng, cho em xin nói cái này tí. Này là bóng đá nghệ thuật, không phải là cầu thủ bóng đá. Không biết. Là em mặc đồ sao cho phong cách để thoải mái biểu diễn là được rồi. Em làm sao mặc làm đồ làm sao cho trái bóng nó rõ ra để cho tôi nhìn rõ hơn nó như vậy. Vâng, thì cái động tác của bạn góp ý về màu sắc cho mà em được rồi. Góp ý trang phục chi nghe kỳ kỳ. Những cái tiết mục kiểu này là phải rất tinh vi và hoàn thiện. Bạn chỉ cần có dùng một lần bạn dùng tay bạn đỡ, nghĩa là bạn phải dùng tay để chỉnh thì cái đấy là mất điểm. Cái đó là trò đó xài bằng tay, em xài tay. Nó bị lệch qua một bên, em với tay đỡ vào. Bạn dùng tay bạn chỉnh. Không nhớ được. Bạn lo biểu diễn nên tập trung quá không nhớ, nhưng ban giám khảo thì nhớ và nhớ từng động tác của bạn, và chính cái nhớ đó sẽ đưa đến số điểm dành cho bạn. Xin mời. Số điểm dành cho bạn là 42 điểm. Chúng ta sẽ tiếp tục với tiết mục sau đây. Xin mời. Bạn có thật tay. Xin chào những thiên thần nhỏ. Dạ, tụi con xin kính chào các cô chú ban giám khảo và toàn thể quý vị khán giả cùng chú Quyền Linh ạ. Các con ở khu vực nào ở thành phố Hồ Chí Minh? Dạ, tụi con ở khu vực quận 3. Các con đến với nhóm lâu chưa? Bao lâu rồi? Dạ, tụi con đến với nhóm được 3 năm rồi ạ. Vậy là cũng sắc sảo lắm rồi. Thôi chú Quyền Linh không hỏi nữa, hỏi ban giám khảo đủ thừa. 2 phút, bắt đầu. Bạn có thật tay. I keep stalling and keeping it together. People around gotta find something to say now. Holding back every day the same. Don't wanna be alone. Now listen to me, oh no. I never say anything at all. But with nothing to consider, they forget my name. They call me Help. They call me Stacy. They call me Her. They call me Jane. That's not my name. That's not my name. That's not my name. That's not my name. They call me Quiet Girl, but I'm a riot. Mary Jo Lisa, always the same. That's not my name. That's not my name. That's not my name. That's not my name. I'm Mr. Catch if they throw me the ball. I'm the last trick standing up against the wall. Keep falling these heels that keep me boring. Getting clamped up and sitting on the fence now. So alone all the time and I lock myself away. Listen to me, I'm not. Although I'm dressed up out and all with everything considered, they forget my name. They call me Help. They call me Stacy. They call me Her. They call me Jane. That's not my name. That's not my name. That's not my name. That's not my name. They call me Quiet Girl, but I'm a riot. Mary Jo Lisa, always the same. That's not my name. That's not my name. My name. Mấy chị thì nhảy mấy năm hay rồi. Chú Linh hỏi con nè, hai nhỏ này con mấy tuổi rồi? Dạ, năm nay con 7 tuổi. 7 tuổi. Bên đây mấy tuổi? Dạ, năm nay con 7 tuổi.
7 tuổi nhảy dữ quá. 7 tuổi mà tưởng đâu là 17 vậy đó. Nhảy hay quá. Chúng ta sẽ nghe nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Tụi con có một cái đội hình về chiều cao thấp là không có đồng đều. Thì khi mà nhìn vào vậy thì cô có một sự hơi lo lắng chút xíu. Sợ là các bạn nhỏ tuổi sẽ không nhảy lại các chị lớn. Nhưng mà khi mà vào bài nhảy rồi tổng thể vào hết thì một sự máu lửa rất chung với nhau. Động tác rất là đều và dàn đội hình rất là đẹp. Đó là những cái điều tụi con có được. Cô rất là thích tiết mục này. Dạ, cảm ơn cô. Lê Hoàng. Sôi động, trẻ trung, đẹp, nghĩa là màu sắc, còn gì để nói nữa đâu. Sôi động thì sôi động rồi đó, nhưng mà anh khen trẻ trung thì bình thường bởi tao quá trẻ. Nhóm này ai cũng đẹp hết trơn á, chỉ có một người không đẹp. Quyền Linh. Chú Quyền Linh thấy coi mấy con nhảy như vậy rất là sôi động, ai cũng cười rất là tươi, xinh xắn hết, dễ thương, múa đẹp, nhảy giỏi. Vậy thì số điểm cũng sẽ rất cao. Cát Tường 9 điểm, Minh Nhị 9 điểm, Phương Thanh 9,5, Vũ Quốc Việt 9 và Lê Hoàng 9,5. Con rất là có tài. Hùng người đứng kế bên luôn. Thôi không dám đâu. Vui vẻ, trẻ trung, thấp thoáng nét chuyên nghiệp. Nói tóm lại, con muốn ngang ngửa cô. Cát Phượng 10 và Lê Hoàng 8. Bạn có thật sai. Đón hai con trở lại với chương trình. Hôm trước những gì ban giám khảo góp ý tụi con có sửa chưa? Dạ sửa. Cái bài này nó khác bài lần trước không? Khác. Có nhiều độc đáo không? Dạ gần 3. Nữa, trời ơi. Bé Quyền Linh lại uống thuốc. Cho cháu nhảy đi. Rồi các con sẵn sàng chưa? Bạn có thật sai. Nhảy đẹp quá trời. Ban giám khảo say sưa không ai nói được gì chứ. Nói chung là rất khâm phục con. Con rất là có tài. Biểu cảm trên khuôn mặt con rất là tốt. Và từng động tác con dứt khoát. Nếu mà nói để khen con thêm thì cô nghĩ là không còn gì để khen con nữa. Cô không còn cái cả.
Hôn này luôn. Tôi thấy đều mà. Hôn người đứng kế bên luôn. Thôi không dám đâu. Chú Minh thì chú Minh lại thích cái tiết mục hôm trước. Chắc có lẽ là tại vì chú thích sôi động á, mà tiết mục này con cũng rất là xuất sắc. Nhưng mà lần trước thì chú Minh binh bạn nam, nhớ không? Nhưng mà lần này thì chú Minh lại thấy bạn có một vài chỗ bạn cũng hơi bị giống như bị góp ý á, thành ra hơi cố gắng cho nó đừng có bị trục trặc. Thì một hai chỗ có bị trục trặc, mình đứng cái chân ra, cái ví dụ như đứng cái chân ra như vậy mà đứng cái hơi bị xỉ liệng á, cái đó cũng là những cái chi tiết nhỏ thôi. Nhưng mà khi mình đã biểu diễn là mình cố gắng dứt khoát, nhất là mấy cái dance spot này phải dứt khoát. Các bạn hai con hôm nay biểu diễn cũng rất là hấp dẫn ha. Nhưng mà nếu mà có thời gian tập luyện hơn nữa, chúng ta làm gọn trong 2 phút nữa thì nó tuyệt vời hơn. Chúc mừng các con. Và bây giờ sẽ là số điểm dành cho hai con. Tổng số điểm của nhóm Vẹn Toàn là 45 điểm. Như vậy là chúng ta đã trải qua 8 tiết mục trong tuần này. Bây giờ thì Quyền Linh xin mời những đội đã được chọn vào bên trong. Chúng ta trở lại sân khấu. Bây giờ sẽ là số điểm để xem đội nào là số điểm cao nhất. Đội đó sẽ được thi đấu với đội vô địch tuần vừa rồi để nhận giá trị giải thưởng là 10 triệu đồng. Nhóm chú Hề Minh Thi 43 điểm, nhóm Blackfield 42,5, Nguyễn Phong Hải 46,5, Phạm Hồng Minh vẽ tranh 48,5, Huy Hoàng ảo thuật 48, Phạm Trọng Thi tân bóng nghệ thuật 42, nhóm ABC Thiên Thần 46, nhóm Vẹn Toàn 45. Chúc mừng bạn. Lần trở lại đúng là lợi hại hơn xưa. Hôm nay bạn đã tạo ấn tượng rất là nhiều. Và tôi tin chắc rằng có một tiết mục nữa cũng tạo ấn tượng giống như bạn. Đó là đương kim vô địch tuần vừa rồi. Và bây giờ thì Quyền Linh xin mời quý vị chúng ta sẽ gặp lại những gương mặt vô địch tuần vừa rồi. Xin mời. Nếu nói về thi thố mà đem ra so sánh thì nó cũng rất là nghiệt ngã. Một bên chỉ có một người thôi, một bên rất là nhiều người. Nhưng nghệ thuật chúng ta không phân biệt là nhiều người hay là ít người. Quan trọng là cái tâm hồn và những thể hiện trên sân khấu có hiệu quả hay không. Chúng ta chờ xem. Các bạn sẵn sàng chưa? Come on, DJ. Call it
Chúc mừng phần biểu diễn các bạn. Đây, cúp vô địch vẫn còn trong tay các bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ nghe lời nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Thật ra chị vẫn thích cái tiết mục tuần rồi của các em hơn. Nó tạo được nhiều cái bất ngờ hơn cho chị. Cái tiết mục này đầu tiên vô khởi đầu là hai bạn nữ nhảy đã không đều rồi. Mà lúc đầu chị cố gắng chị nghĩ hay là mỗi người một phong cách, nhưng mà sao thấy ở nguyên một dàn nam ở sau rất là đều. Tất nhiên là cũng có tạo nhiều cái ấn tượng, nhưng mà không có phô diễn kỹ thuật nhiều giống như cái đợt trước. Nó vừa hề hước, vừa vui, vừa lắp ráp nhiều, nó nhiều cái mảng miếng hơn cái tiết mục lần này. Còn Minh Nhí thì sao ạ? Tuần trước các bạn thi cái tiết mục á nó hấp dẫn hơn, và tại vì sau đó các bạn thi đấu với lại đương kim vô địch của cái tuần trước nữa đó, các bạn lại làm hấp dẫn hơn nữa. Thì kỳ này cũng hấp dẫn, nhưng mà tại vì tôi bị ấn tượng cái kia nó hay quá, đúng không nào? Chính xác. Mà cái này nó không bằng cái kia, cái làm cho mình hơi bị buồn chút. Nhưng thật sự các bạn cũng rất là giỏi. Vẫn là một tập thể rất là đồng lòng với nhau. Nhạc các bạn lựa vẫn là một trong những cái thế mạnh của các bạn. Nhưng mà chỉ có tuần này mình dở hơn tuần trước. Đó là cái điều không ai phủ nhận được. Bởi vì các bạn thiếu mất những cái kỹ thuật cá nhân. Bài nhảy tuần trước các bạn thắng một phần cũng là vừa ý tưởng vừa nhạc, nhưng mà kỹ thuật cá nhân rất là nhiều. Nói chung là cái món ăn tuần này nó không có đã như tuần trước. Anh Quyền Linh ấy có một chương trình rất là nổi tiếng là vượt lên chính mình. Hôm nay các bạn thì có một thứ nó gọi là chỉ thua chính mình mà thôi. Cảm ơn Lê Hoàng. Và bây giờ xin mời các bạn chúng ta trở về vị trí, xem đối thủ của chúng ta biểu diễn thế nào. Mỗi lần Phạm Hồng Minh xuất hiện là một lần tranh cãi. Hôm nay không biết điều đó có xảy ra hay không. Mời bạn Phạm Hồng Minh. Hay không anh? Có ai nhận ra điều gì chứ à? Cát Tường. Cảm ơn em. Trời ơi, ganh tị. Trời ơi kìa. Phải nói là mỗi lần bạn bè tranh gì vậy? Ganh tị. Tranh Lê Hoàng nó Cát Tường thời trẻ. Đó, chị tranh ganh tị rồi kìa Minh ơi. Chết Ganh rồi. tị, trời ơi, chị muốn khóc luôn trời. Rất là lạ. Chỉ trong vòng 2 phút thôi chúng ta từ bất ngờ này bất ngờ khác, vẽ tranh giống như bay vậy. Tôi thấy rằng có từng cái tiết tấu âm nhạc nó cuốn người ta vào ấy, và cuối cùng người ta thấy Cát Tường rất là rõ ràng. Em thấy vẽ gần tới 2 phút rồi, thấy là nhạc nhiều lắm rồi. Biết là chiếc này phun nữa đó, mà không biết phun cái gì. Vừa nói với anh Hoàng, nó vẽ cái màu trắng đó là có keo để nó phun nó mới dính. Nhưng mà nó nó vẽ cái gì mà nhìn hoài không ra. Hai cái bên này không hiểu là cái gì luôn. Thấy ve cái mấy cái nếp nhăn là tôi biết là Cát Tường. Anh xạo quá. Tôi thích nhất là cái cao trào. Giống như tôi với Việt nói hồi nãy. Em cũng tôi vậy. thích nhất là cái lúc mà
giống như quá phép á, phun lên thành Cát Tường liền. Em là vừa họa sĩ vừa ảo thuật đúng không? Vẫn là vẽ tranh bình thường thôi. Em vẽ, em dùng một lớp keo, đó là keo hồ trên giấy á. Khi mình bôi hết lên bức tranh thì mình bung kim tuyến thì hình nó sẽ hiện ra. Hoàng cho ý kiến đi. Thì Hồng thấy là đẹp mà, đẹp hơn Cát Tường bên ngoài nữa. Xúc động á, em thấy không? Đó bây giờ đó mọi người mới hiểu được, bây giờ Cát Tường mới hiểu được là tại sao lần trước anh xúc động như vậy. Không hiểu là không biết vẽ ai nhưng mà xong hết rồi lật lại thì đây là mình. Thôi bây giờ vậy nè. Cũng như giờ là làm cái pum bà Cát Tường hiện nguyên hình. Và bây giờ 1, 2, 3 bum ra số điểm. Và bây giờ sẽ là số điểm dành cho đội SOS. Cát Tường 8,5, Minh Nhí 8,5, Phương Thanh 9,5, Vũ Quốc Việt 9 và Lê Hoàng là 9. Phạm Hồng Minh, Cát Tường 10, Minh Nhí 10, Phương Thanh 10, Vũ Quốc Việt 9,5. Chỉ còn Lê Hoàng thôi. 5. Và Lê Hoàng 9. Trời ơi, mừng quá. Số điểm của nhóm SOS là 44,5 và Phạm Hồng Minh là 48,5. Chúc mừng bạn. Đành nói với các bạn rằng các bạn cũng rất là giỏi. Nhưng mà hôm nay có người khá hơn. Chúng ta hãy trao lại cúp vô địch cho Phạm Hồng Minh. Còn bây giờ thì chương trình Bạn Có Thực Tài do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty MCV thực hiện. Hẹn gặp lại quý vị vào 21h30 thứ hai hàng tuần trên HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Chương trình do công ty MCV và Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh hợp tác sản xuất.